Xin mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không, một podcast mà tụi mình cũng đã hân hạnh được đồng hành cùng với mọi người sang năm thứ 3 rồi. Để mà mỗi tuần có một cái câu chuyện, có một nhân vật để chúng ta được chuyện trò, thì cũng là một sự dài hơi đã đi cùng nhau. Nhưng mà cái điều mà tụi mình biết ơn nhất vẫn là mọi người vẫn ở đây, dành thời gian của mọi người để xem Have a Sip. Nhất là trong cái tập mà vừa mới Tết ra, đầu năm mới. Có một nhân vật mà thực ra không phải là sở trường phỏng vấn của Thùy Minh. Trong cuộc đời mình chắc là mình đây mới là hoa hậu thứ 2 mình phỏng vấn. Nhưng mà để đầu năm mới thì không có một cái năng lượng nào mà có thể tốt hơn là được gặp Thùy Tiên ở đây. Chào mừng bạn đến với Have a Sip. Dạ, thật sự là cũng cảm ơn mọi người. Em có xem Have a Sip một vài tập rồi và cũng không nghĩ là có một ngày mình có thể ngồi ở đây để có thể trò chuyện cùng chị. Nên em nghĩ là nó cũng là một cái duyên gì đấy. Một cái duyên thì ở đây cũng thú vị, bởi vì Have a Sip từ trước nay thì hay phỏng vấn những người viết lách, những người tạo ra nội dung. Đấy, và chúc mừng Thùy Tiên là vào năm ngoái thì bạn được một cái giải là nhà sáng tạo nội dung trên TikTok, đúng không? Một cái nền tảng cũng trên YouTube thì mình cũng thấy hoạt động khá là mạnh mẽ. Nên thực ra thì mình sẽ không nhìn bạn như là một nhân vật hoa hậu, mà sẽ giống một người tạo ra nội dung cho giới trẻ và truyền cảm hứng cho giới trẻ. Em cảm ơn nhiều. Có một cái đồ uống bình thường thì sẽ có đồ uống rồi mới trò chuyện. Nhưng mà trong lúc chờ đồ uống đến ấy, thì mình hỏi luôn, tại sao khi mà nghĩ đến uống một đồ uống trong ngày hôm nay thì lại chọn cà phê muối nào? Tại em thích. Ok. Bình thường đi làm em cũng thích uống cà phê muối. Và cũng cái cà phê muối đó là cái cà phê muối em thích uống nhất ở thành phố Hồ Chí Minh luôn. Ý là mỗi lần mà em nghĩ tới cà phê thì nó sẽ có 2 option, một là cà phê kem sữa bình thường và cà phê muối. Thì đó, lúc nào ngày nào em cần cà phê là em xuống 2 loại đấy, một trong 2 loại. Bây giờ nhá, nếu coi đồ uống nói về bản thân bạn, thì cà phê muối nói gì về bạn nào? Em nghĩ là một sự mâu thuẫn. Trong cái tính cách con người em, nó có rất là nhiều thứ đối lập ở trong cùng một người ấy. Thì em thấy cà phê muối nó cũng vậy, nó vừa có mặn mặn nè, nó vừa có đắng đắng nè, nó vừa có ngọt ngọt nè. Cái vị nó khá là lạ. Khác so với cà phê sữa bình thường. Nó có thêm cái vị mặn mặn. Uống nó rất là bắt. Em cũng là nhiều người có nhiều sự đối lập à? Em nghĩ là em nhiều lắm chị. Thế à? Rất là nhiều sự đối lập trong người em luôn á. Em nói ra một thứ mà chị không biết đi. Giống như em là một người rất là quyết tâm nhá, nhưng em rất thiếu kiên nhẫn. Nhìn ở ngoài em rất là hòa đồng nhá, nhưng em lại không phải là người chia sẻ với nhiều người khác. Thường nếu mà những người em mới quen mới biết, hoặc là những cái người mà em chỉ chơi kiểu rất là bình thường ấy, thì em là người nghe câu chuyện người khác nhiều hơn. Còn để mà em nói chuyện của em cho một người khác thì phải là một cái người mà em thật sự tin tưởng, mà những người đó đếm trên đầu ngón tay thôi. Nhưng mà khi mà chị gặp em ở một cái môi trường mà em lần đầu tiên em gặp á, em quen biết những người đó rất là lâu rồi đó, và cái kiểu nói chuyện rất là thoải mái, rất là hồ hởi, rất là đó, kiểu hòa đồng. Sao tôi có một dự cảm không lành về podcast này nhỉ? Tức là vừa mới gặp, không hiểu là có chia sẻ được nhiều không? Hay là sẽ giữ rất là nhiều? Thôi được rồi, mình thử xem. Với lại theo truyền thông nhá, chị nhìn thì chị có nghe cái chia sẻ của em là em hơi low key, em không phải là người thích quá là hay thích thể hiện ra. Nhưng mà lại chọn đi thi hoa hậu, đúng không? Thì đó, nó lại là mâu thuẫn nữa. Chị cũng được biết cái thông tin là Thùy Tiên đầu tiên là làm người mẫu, xong rồi làm các cái phần làm cái make up, sau đó thì mọi người có khuyên là em thi hoa hậu, đúng không? Và em đi thi. Nhớ lại á, thì chị nghĩ chắc chắn đấy là một quyết định đúng đắn. Dạ, em cũng nghĩ vậy. Nhưng mà cái khoảnh khắc đấy á, em nghĩ gì nếu bây giờ quay lại, hồi tưởng lại một chút xíu? Nếu mà quay lại thì em vẫn sẽ làm thôi. Tại vì em nghĩ là cái gọi là cái khoảnh khắc trong đầu em lúc mà em nghe mọi người nói nhiều lần á, thì nó thành ra là kiểu như mình nghe nhiều lần, mình bắt đầu mình thành lập được một cái suy nghĩ trong đầu là tại sao người ta ai cũng nói như vậy. Nếu mà ai cũng nghĩ như vậy, nhiều người nghĩ như vậy, thì tại sao mình không thử? Thì em vẫn nghĩ là nếu mà khoảnh khắc đó em vẫn sẽ quyết định làm. Và đây là một quyết định em nghĩ là đúng. Thế mình tua ngược nữa hơn đi, về thời gian xa hơn đi. Lúc em còn nhỏ, em có biết là mình sẽ một ngày trở thành hoa hậu không? Dạ không. Em nghĩ là cả nhà em cũng chưa bao giờ nghĩ em có thể trở thành hoa hậu. Hồi nhỏ
Em không có điệu. Ý là hồi nhỏ em tính cách em cũng không có hay mặc đầm mặc váy gì hết trơn á. Thích những cái dạng đồ đạc nó cũng rất là bình thường thôi. Hồi nhỏ nha là có trước đó là có một giai đoạn điệu, xong rồi lớn lớn dần dần ấy sẽ là hết điệu. Đó là cái khoảng mà bắt đầu em gọi là em nghĩ là chắc cấp 2 cấp 3 á. Cấp 2 cấp 3 đó, tầm đó là bắt đầu chuyện không có biết điệu nhiều. Em đi học mặc áo dài cấp 3 là em mang giày bata nè, xong rồi kiểu mà không có đánh son luôn á, chị không đánh son dưỡng gì luôn á. Mà trong khi hồi đó cấp 3 là mọi người đã bắt đầu đánh son đi học rồi. Thế em có biết là mình đẹp không? Tức là hồi nhỏ em không biết là em đẹp luôn á. Hồi xưa em cũng không hề biết là em mũi em cao hay là như thế nào cả luôn á. Thế xong cái khoảnh khắc nào thì mình không có nhận thức được. Chỉ sau từ lúc em bắt đầu đi làm á, em bắt đầu nghe mọi người nói về mình ấy thì em mới biết. Thế à? Dạ. Thế thì cũng hơi muộn không? Lúc em đi làm là bao nhiêu tuổi? 18 tuổi. Trước đó là không có một cái cảm giác trước là đó tôi em không hề cảm giác là đẹp là như thế nào, hay là khuôn mặt mình nó có những cái đặc điểm gì hết trơn á. Có một cái điều này chị, vì là chị cũng là con gái nhá. Dạ. Chị hồi nhỏ hay học trong cái trường chuyên, xong rồi các bạn hot girl cứ đi lại trong trường ấy. Thực ra lúc đấy thì mình không biết là có thể nói hộ cho các bạn nữ khi mà còn ở trong trường cấp 2, cấp 3 hay không. Nhưng mà dường như là mình chỉ có hai sự lựa chọn thôi. Nếu mình không có thể đẹp và tỏa sáng như các bạn trong trường. Cái lúc đó chị đi đến một cái trường chuyên mà cũng bố chị chẳng may trở nhầm chị đến trường chuyên. Chứ mình cũng, thì tất nhiên là mình chủ yếu là học hành, nhưng mình cũng không bao giờ biết là mình có ưa nhìn hay không. Nhưng mà mình nhìn thấy những cái bạn mà em hình dung là trước đấy mình xem tivi, xong mình nhìn đến người ta, xong rồi mình đi học vào lớp, xong mình thấy người ta ở trong lớp ấy, của mình ấy, và mình bảo là ôi, có những cái bạn họ tỏa sáng từ lúc nhỏ, bởi vì trông họ rất là dễ nhìn và họ giỏi các cái hoạt động này kia, và họ trở thành hot girl trong trường. Và nó cho những cái người còn lại không có cái hào quang đó ấy. Chỉ có cái sự lựa chọn duy nhất là hoặc là bạn đi theo những cái người đó để cũng chăm chút cái vẻ bề ngoài, hoặc là bạn phải học hết sức và chơi với con trai. Tức là cái thời của chị nó là như thế. Tức là mình là ok, thế mình tomboy luôn. Mình đá cầu, đá bóng, mình học thật là giỏi. Và đó thì tất nhiên là sau này mình hiểu là thế giới nó không phải là kiểu nhị nguyên như thế, là chỉ có như thế này hoặc chỉ có như thế kia. Thì chị tò mò một chút là nếu mà giả sử quay lại cái thời điểm đó của em á, vì không phải là ý thức rất là rõ về ngoại hình của mình, em có cảm giác như là em phải cố gắng nhiều trong việc học hay không? Em cảm giác em phải cố gắng nhiều trong việc học, không phải vì điều đấy. Nó là vì nhiều thứ khác, về hoàn cảnh gia đình hay là nhiều thứ khác, chứ không phải là vì vấn đề mà ngoại hình trong cái việc học. Hồi xưa em không có quan tâm nhiều lắm với vấn đề ngoại hình. Em nghĩ là đi học thì chỉ cần là được vô trường tốt là được, rồi không bị bắt nạt là được. Tức là đối với em thế này là đủ rồi. Em không có bị nhiều thứ phân tâm ở thời điểm đó. Thế cái áp lực học hành như em nói là nó đến từ thứ khác, từ hoàn cảnh gia đình, thì là cụ thể là như thế nào? Cơ bản là vì em không có ở với ba mẹ từ lúc em còn nhỏ rồi, cho nên là và em ở với dì thì kiểu nó là một cái cảm giác giống như là khi mà mình đi học mình phải vô được trường chuyên thì mọi người mới sẽ không nói rằng là nuôi con này, ý là đã ở nhờ nhà người ta rồi mà còn học hành không giỏi, hay là nuôi con này thấy tốn cơm quá, kiểu như vậy. Thì mình đó là những cái áp lực mà mình tự mình nghĩ ra trong đầu mình thôi. Chứ gia đình em thì cũng không có tới nỗi như thế, nhưng mà mình cứ kiểu trong đầu mình cứ nghĩ là mình thấy là mình phải cố gắng nhiều hơn, tại vì mình giống như kiểu là một cái cục dư thừa ở ngoài vậy đó. Thì mình càng phải cố gắng nhiều hơn để người ta cảm thấy là người ta bỏ công bỏ sức ra nuôi mình, nó không có bị uổng phí, kiểu như vậy. Chị biết ngay mà, tại vì chị không tin là một ai đấy đến một cái thời điểm sau này họ thành công mà họ không có một cái điều gì đấy đặc biệt trong cái quá trình họ lớn lên, đúng không? Nhưng mà hồi đó thì em có thấy nó nặng nề không? Em nghĩ là tùy giai đoạn. Tại vì lúc mà em còn nhỏ hơn nữa thì em nhạy cảm nhiều hơn, nhưng mà tới lúc em lên cấp 3 thì bắt đầu nó nhẹ nhàng bớt. Chứ em nghĩ là thứ nhất là ba mẹ em ly dị, em không ở chung với ba mẹ em từ lúc em 4 tuổi rồi, thì đó là những cái giai đoạn mà lúc nhỏ nhỏ thì mình dễ bị ảnh hưởng bởi những cái điều đó nhiều hơn. Nhưng mà sau này càng lớn mình bắt đầu mình quen dần. Hồi xưa là em còn đếm nữa cơ, ý là kiểu như là ba mẹ mình đã ly dị được mấy năm rồi, hay là qua một năm là em sẽ đếm kiểu như là đã 8 năm rồi, hoặc là đã 9 năm rồi, kiểu như vậy. Nhưng mà tới lúc lên cấp 3 thì bắt em không nghĩ tới nữa, và em cũng không đếm nữa.
Ý là mọi chuyện nó dễ dàng hơn. Hồi xưa mà cấp 2 á, mỗi lần mà viết bài văn biểu cảm, hồi lúc đó còn học về văn kiểu như là văn miêu tả, văn biểu cảm này kia, em hay viết về kiểu gia đình của em, hay là viết về ước mơ là mình sẽ được được ăn tối trong gia đình, là mình lên trên sân trên sân bục giảng đó, mình đọc bài đó và mình khóc luôn á. Nhưng mà sau thì cấp 3 thì em không như thế nữa. Lớn lên một chút đúng không? Lớn và không nghĩ. Chị đừng khóc em. Thôi nó cho chị nhiều cái xúc động. Vâng. Thôi đợi cà phê của em đến luôn một thêm. Không có một cái lý do tại sao chị xúc động hơn. Dạ. Chị cũng tự dưng nó động đến một cái việc. Chị chia tay và có một em bé 6 tuổi. À vâng. Đó là em cũng nghĩ là thì chị nghĩ là với tư cách người mẹ thì mình luôn nghĩ là con mình sẽ lớn lên bình thường hay không. Cái sự chia tay này có khiến cho em bé thiếu cái sự mạnh mẽ hay là không? Em có bị trải qua một cái mà khi các em bé mà bố mẹ chia tay á, thì sẽ hay nói là kiểu tôi có cảm giác tôi không được yêu thương không? Dạ có. Hồi nhỏ em từng có suy nghĩ như vậy nhiều chứ. Nhiều lắm. Vì mình cũng hay đặt một câu hỏi là tự hỏi là tại sao lại là mình ấy. Ý là thấy mọi người xung quanh thì ai cũng có gia đình hạnh phúc, nhưng mà tại sao lại là mình ấy. Đó là hồi xưa em cũng suy nghĩ như thế nhiều. Xong rồi cái gì thì nó khiến cho em... Tại vì sẽ rất là nhiều bạn thậm chí là sẽ gặp cái sang chấn tâm lý, sẽ luôn luôn cảm thấy tủi thân, hoặc là thực ra phim ảnh cũng tạo ra những cái plot kiểu như vậy, là một ai đấy đã ấy, bởi vì track lại thì có những cái tổn thương tâm lý từ lúc còn nhỏ. Thì cái điều kỳ diệu gì đã xảy ra, cái gì đã chuyển là có thể em có quyền lựa chọn là bước ra và luôn có cảm giác rằng là thậm chí bố mẹ tôi cũng đã mặc dù mình hiểu, lớn lên mình có thể hiểu được là nó không phải câu chuyện như vậy. Cuộc sống cũng là những cái sự lựa chọn thôi. Đấy thì chị không biết là em nghĩ là có một cái gì mấu chốt khiến cho em biến mọi thứ thành động lực không? Em nghĩ là thời gian thôi. Cái việc mà ba mẹ em ly dị lúc mà em còn nhỏ, nó nếu mà xét thì nhiều góc độ thì nó vừa là một, đôi khi cũng là một cái điều may mắn. Tại vì đôi khi lúc em 4 tuổi á, thì em chưa hình thành được nhiều thứ trong con người của em. Đôi khi em nghĩ là giống như là nếu mà em tầm mà 10 mấy tuổi, 16, 17 tuổi đi ha, ở một cái độ tuổi là nổi loạn hơn ấy, mà em có một cái biến cố như vậy á, nhiều khi nó sẽ thay đổi con người em, biến đổi lên nhiều hơn. Nhưng mà ba mẹ em lại ly dị ngay từ lúc mà em còn 4 tuổi thôi. Cái khoảng thời gian mà em bắt đầu có những cái suy nghĩ thay đổi, gọi là thời gian dậy thì á, thì cái thời gian dậy thì với cái khoảng thời gian 4 tuổi lại cách nhau. Thì là mình đã từ lúc đó là khoảng thời gian đó mình cũng đã gọi là chấp nhận rồi. Cho chị tò mò một chút, em có thể kể hoặc không, nhưng mà tại sao không ở với hoặc bố hoặc mẹ mà lại ở với dì? Sao ta? Để em nhớ lại, lúc đó là thì mẹ em vì nghèo quá, vì mẹ em đi ra khỏi nhà thì mẹ em lại nghèo quá, không dẫn em theo được. Đợt đó ban đầu em cũng ở với nhà của bà nội, nhưng mà sau thì hình như là ba em có vợ mới hay sao. Xong rồi cái không biết vì nhà bà nội em với nhà bà dì em lại gần kế nhau, mà không biết vì điều gì em cũng không nhớ là một cái sự kiện gì mà em lại chạy sang nhà bà dì ở đấy 1-2 ngày, cái không về luôn. Ở đấy hoài luôn. Thế là xong rồi thế là mọi người cứ cho em ở đấy luôn. Bây giờ thì em có giữ liên lạc với bên nhà nội không? Nó vẫn có. Dạ. Và bây giờ mọi người thế nào với nhau rồi? Mọi người vẫn rất là bình thường. Thật sự là bây giờ em nghĩ lại, con người ai cũng có sai lầm cả. Ba em lúc có em, ba em cũng có 20-21 tuổi thôi. Một người đàn ông ở một cái độ tuổi nó không có chín chắn. Mọi thứ nó cũng ở một cái ngữ cảnh khác. 20 mấy năm trước nó khác với bây giờ. Mọi người sống một cái hoàn cảnh khác hơn, mọi người trưởng thành hơn. Thì ai cũng có sai lầm hết. Nếu em nghĩ là nếu mà em cứ ngồi em nghĩ về những cái điều mà em đã không đạt được hay em đã không có được trong quá khứ, thì ở thời điểm hiện tại em sẽ không có được cái hạnh phúc hay là một cái bình an trong suy nghĩ như bây giờ. Nếu em cứ ngồi em cứ nhăm nhe tất cả những lỗi lầm mọi người đã từng gây ra cho em trong quá khứ, hay tất cả những điều mà em đã không có được, thì nó sẽ rất là mệt mỏi. Cái câu chuyện em đăng quang trở thành hoa hậu, chị cũng nói là thực ra chị là người
như thế nào nhỉ? Mình cũng hay không nghĩ rằng là cái này là một dạng thiên kiến nhá, mà chị nghĩ là em cũng phải chấp nhận. Rất là nhiều người sẽ nghĩ như vậy, đúng không? Là ôi giời, hoa hậu à? Tức là cái chữ hoa hậu nó là một cái danh từ, là một nhân xưng, nhưng mà nó lại là một tính từ. Dạ vâng, em hiểu. Với tư cách là hoa hậu, em nghĩ về chuyện là có quá nhiều cuộc thi hoa hậu như thế nào? Cái này em cũng đã trả lời khá là nhiều lần rồi. Thì em nghĩ là mọi việc nó đều có lý do của nó cả. Lý do tại sao thời điểm này là có nhiều cuộc thi hoa hậu thì em nghĩ là chắc là cũng có nhiều thứ thay đổi ở thị trường mà mọi người đua nhau đổ xô làm các cuộc thi hoa hậu. Và mỗi một cuộc thi hoa hậu, mỗi người tổ chức họ đều có những cái lý do khác nhau. Bản thân em thì em không phải là người tổ chức, em sẽ không biết được họ tổ chức vì lý do gì. Nhưng mà em nghĩ rằng á, mặc dù là ở cái thời điểm mà bây giờ mọi người đổ xô đi thi hoa hậu như vậy, nhưng mà để là ở trong lòng khán giả được á, thì nó phải có những cái giá trị thực. Thì những cái giá trị thực, những cái điều đem lại cho mọi người một cái điều tích cực, nó sẽ là những người hay là những cái giá trị ở trong lòng khán giả lâu dài. Có cái điều gì mà em chỉ vỡ lẽ khi mà em đã trở thành hoa hậu không? Điều gì em chỉ vỡ lẽ khi mà em trở thành hoa hậu hả ta? Em có phải là người chuẩn bị tâm lý tốt là rằng nếu tôi trở thành hậu thì tôi sẽ ABCD như thế này không? Và đến lúc mà em trở thành hoa hậu thì là mọi thứ nó thay đổi, nó không như mình nghĩ. Dạ cũng không. Tại vì thật sự là em trở thành hoa hậu ở một cái thời điểm em nghĩ là em trưởng thành rồi. Nó chữ rồi nó cũng không phải, mình cũng đang trên cái con đường trưởng thành thôi. Nhưng mà em chín chắn. Em thì em tự nhận là em già dặn hơn cái số tuổi của em. Cho nên là ở cái thời điểm mà em đăng quang hoa hậu 23, 24 23 tuổi, em thấy em chín chắn rồi. Cho nên là khi mà cái danh hiệu nó đến với mình thì em nhìn nhận được những cái áp lực xung quanh và những cái khó khăn trước mắt. Thì mình đã trải qua nhiều thứ rồi. Thật sự là khi lúc em trở thành hoa hậu thì em nghĩ là những cái mà nó khó khăn, những cái áp lực thì em đều lường trước được hết á. Em đều biết được hết á. Không có cái gì làm em bất ngờ? Dạ không. Thế thì cái sức ép lớn nhất của việc là hoa hậu là gì? Cuộc sống của mình. Sao ta? Không có bông tuyết nào trong xanh. Ý là con người thì ai cũng sẽ có tính tốt tính xấu, ai cũng sẽ có điểm mạnh, điểm yếu, điểm xấu, điểm đẹp cả. Nhưng mà khi mình là hoa hậu, khi mình trở thành một người nổi tiếng đi ha, thì có nghĩa là cái cuộc sống riêng tư của mình và cái con người của mình được mọi người biết đến nhiều hơn. Và khi mà càng nhiều người biết đến thì chỉ biết ra 9 người 10 ý. Khi mà nhiều người biết đến 100 người là 90 người, 900 người, 1000 người thì sẽ là hàng vạn ý khác nhau. Thì bắt đầu người ta sẽ bóc tách mổ xẻ về cuộc sống của mình, người ta bóc tách mổ xẻ về con người của mình. Có những người ta thấy tính này là tốt, có những người ta thấy tính này là xấu. Rồi bắt đầu người ta nhiều những cái câu chuyện đó, người ta có thể nghĩ ra nhiều cái kiểu hướng khác nhau. Mình thì mình sẽ không thể nào mình kiểm soát được những cái đó. Thì em nghĩ là cái đó là cái điều áp lực nhất. Áp lực nhất không phải đây là mình có thể ngăn chặn được những cái điều đó, mà em nghĩ áp lực là làm cách nào để những cái điều đó nó không ảnh hưởng đến con người thật của mình. Đó là cái điều mà em cũng đang cố gắng làm để sau này, dù sau này có chuyện gì xảy ra đối với em thì những cái mục tiêu trong cuộc sống của em hay là những cái con đường định hướng em muốn đi sau này, ngay khi em không còn nổi tiếng nữa, nó sẽ không thay đổi. Tức là em đã hơi chuẩn bị cho việc sau này không còn nổi tiếng nữa. Từ lúc em đăng quang rồi em đã nghĩ đến chuyện sau này em không còn nổi tiếng như thế nào. Dạ, tại vì cuộc sống này em nó rất là vô thường á. Đôi khi ngày hôm nay em được yêu thích, tới ngày mai lại là một cái câu chuyện khác rồi. Nên là em đã nghĩ tới ngay từ lúc mà em vừa đăng quang, sau đây em bắt đầu nghĩ tới nó rồi. Nhưng mà cái câu mà ví dụ khi em nói rằng là tôi biết là đến một ngày tôi có thể sẽ không còn nổi tiếng nữa ấy, nó có tạo cho em một cái áp lực là trong lúc tôi đang còn nổi tiếng thì tôi cần phải làm thật nhiều thứ không? Có. Nó có, và em nghĩ đó là một cái áp lực tốt. Nó là một cái áp lực, nhưng mà nó vừa là áp lực vừa là động lực để mình có thể làm được nhiều thứ hơn. Vì mình hiểu được vấn đề là gọi là cái thời đó. Thì mình đang có cái thời thì mình phải cố gắng mình làm để mình chuẩn bị cho cái tương lai của mình sau này, chuẩn bị cho mọi thứ nhiều cho gia đình hay những, vì bây giờ mình là một cái người trụ cột chính thì mình phải biết nhìn xa, có hướng đi xa hơn. Hồi xưa nhá, có một cái quan niệm là rất là nhiều hoa hậu họ đăng quang xong họ sẽ lấy chồng đại gia, họ sẽ có một cái cuộc sống sung sướng. Cái quan niệm đấy khi mà em là một cái thế hệ mới, em đi thi hoa hậu thì nó có ở trong đầu mọi người không? Em trong đầu mọi người là trong đầu của em. Trong đầu em hả? Em nghĩ là nên tách biệt ra hai cái,
lấy chồng đại gia là một chuyện, còn cái cuộc sống sung sướng lại là một chuyện khác. Tại với em thì sướng khổ hay không thì người ngoài ta không biết được. Và có những người họ lấy chồng xong họ sướng thật, có những người họ lấy chồng chưa chắc họ đã sướng. Cho nên cái việc lấy chồng đại gia và cái cuộc sống sung sướng sau này thì em nghĩ là nên tách biệt hai cái ra. Còn cái lấy chồng đại gia thì em thấy nó cũng bình thường. Tại vì một người ta gọi là trai tài gái sắc, thì tại sao mà mình không ấy được. Như bây giờ đỡ mình đang gặp một cái anh này, cái mình yêu anh này, cái mình sẽ không được quyền lấy, tại vì anh này là anh đại gia, anh sẽ làm nên định kiến. Nhưng mà rõ ràng là mình yêu cái người này thật. Với cái câu chuyện như vậy thì người ngoài lại nhìn lại là anh này vì có tiền nên mới yêu, chứ không phải là vì tình yêu thật. Nó lại quay lại một cái câu chuyện là mọi người, định kiến của mọi người xung quanh nó làm ảnh hưởng tới cái quyết định của mình, ảnh hưởng tới cuộc sống của mình. Chị hỏi cái câu mà hỏi cái câu đấy là thực ra để chị có một cái nhận xét được này nhá. Dạo này hoa hậu họ trở thành đại gia của chính họ. Tức là bọn em chị nghĩ các cái hoa hậu thời trước đó, không thể kiếm tiền nhiều bằng hoa hậu bây giờ. Ôi vậy hả? Trong cái bài báo mới nhất chị đọc thì chị thấy cái cách viết đấy cũng với chị là cũng buồn cười, khá là buồn cười. Nói về bác gì của hoa hậu Miss Grand, bác kiểu share là em là một cái hiện tượng lạ này, đúng không? Em có đọc cái bài báo đấy không? Em chưa đọc bài báo luôn á. Em là một hiện tượng lạ, tức là em kiếm được rất là nhiều tiền, hợp đồng có thể ký mỗi ngày và em có bao giờ lý giải cái việc nhá. Chị nghĩ là việc này là việc em rất nên tự hào, đúng không? Tại vì đấy, như chị hỏi đùa một cái câu là lấy chồng đại gia. Cái từ lấy chồng đại gia nó là một cái quan niệm nó rất là cũ. Đấy, và chị cũng thấy rất là thương các hoa hậu thời trước, họ bị chịu những cái áp lực như vậy. Đấy, còn chị nghĩ là bây giờ Gen Z kiểu siêu giỏi, mọi người nếu kể cả không phải, chị cũng tin là nếu em không phải là hoa hậu thì cũng sẽ có một cái cách để như thế nào nhỉ, có một cái sự nghiệp riêng của mình. Dạ vâng, đúng rồi. Nhưng mà quay lại á, thì là em có, nếu giả sử như em được nghe một cái câu là mọi người cho em là một cái hiện tượng khá là lạ, kể cả so với các lứa hoa hậu gần đây, thì em thử lý giải xem là tại sao em lại là hiện tượng lạ. Hiện tượng lạ hả ta? Em không phải là hiện tượng lạ đó. Hiện tượng lạ. Em biết tại sao mọi người thích em không? Biết chứ hả? Em nghĩ là do là nhìn em hài đúng không? Đấy là em nghĩ về bản thân mình như thế đấy hả? Hay là... Em thấy mọi người hay nói em hài. Em nghĩ là do em hài kiểu hài vui á, mà lầy á, cho cái mọi người thấy là một hoa hậu mà sao có thể lầy như vậy, có thể hài như vậy, cho nên là mọi người thích thú. Nhưng ví dụ có rất là nhiều các nhãn hàng họ muốn em đại diện cho họ thì hài đâu có đủ, đúng không? Vâng. Em nghĩ là vì có thêm một cái câu chuyện, mà cái câu chuyện và cái cách em truyền tải nó chạm được đến với nhiều người, và nhiều bạn họ cảm thấy truyền cảm hứng được từ nó. Thì nếu chỉ nói đến vấn đề nhãn hàng thì em nghĩ là như vậy. Em nghĩ thôi, chứ em cũng thật sự là một năm vừa qua em cũng bận rộn quá, em cũng chưa có một thời gian nào để phân tích lại về bản thân mình. Chị thì lại hay nghĩ là nếu mà Tiên là người đã thậm chí trước khi đăng quang hoa hậu đã nghĩ rằng là nếu tôi hết thời thì sao rồi. Giả sử như nghe nó hơi khô khan, nhưng mà giả sử như mình có một cái thương hiệu này của mình chính là cái brand đấy, đúng không? Thì theo em những cái gì mà không thể thiếu được của em với tư cách là cái brand đấy, cái điều gì mà đây là Thúy Tiên chứ không phải là một hoa hậu khác? Sự gần gũi, không ngại làm xấu bản thân mình này. Và một cái câu chuyện nó truyền cảm hứng với rất là nhiều người về cái việc mà không được từ bỏ. Đó là hai cái điều mà em nghĩ tới nhiều nhất. Còn lại thì những cái yếu tố kia thì em nghĩ là em cũng giống mấy bạn khác thôi. Nhan sắc bình thường, rồi đi thi hoa hậu, thân hình nóng bỏng, đó kiểu mấy cái đó thì em thấy là cũng em giống với mọi người thôi. Chỉ có hai cái này thì em nghĩ là do cái câu chuyện về hoàn cảnh của mình, hay là những cái lần mà mình đi thi thất bại, hay là ý là cái em đạt được tới cái danh hiệu cao nhất, nó là một cái con đường chông gai. Đúng, chị cũng muốn hỏi, chị cũng đã track đúng không? Từ trước đây em đã thi Hoa hậu Việt Nam trước đúng không? Vâng. Ở trong top 5. Một người chưa từng nghĩ đến chuyện là mình sẽ đi thi Hoa hậu, cho đến lúc ai đấy nói rằng là mình nên đi thi. Thế tại sao vẫn đi thi nhiều thế? Tại vì có lời mời. Đầu tiên, thứ nhất là em thì là một người rất là thích thử thách bản thân, và ở thời điểm đó nếu mà chị đang là top 5 hoa hậu mà chị có một cái lời mời đi thi một cuộc thi quốc tế thì nó lại là một cái cơ hội quá lớn. Thế ngay
Cái lúc đó là đi thi Miss International. Nhưng mà có một cái duyên nào đấy vì có một người nào đấy không đi thi đúng không? Sau đó thì dạ đúng rồi. Dạ thì là do chị An, là lúc đó chị Á Hậu thì là chị lại bị vấn đề sức khỏe, chị không đi thi được. Thế là chị Dung bên công ty em mới mời, ý là hỏi em có muốn đi thi không. Thế là mình đi thi ngay, chứ lúc mà mình đang top 5 mình không có danh hiệu Á Hậu gì cả, mà mình được đi thi quốc tế thì đó là một cái cơ hội lớn cho mình, thì em ngay. Xong rồi sau đó là tới lúc mà Miss Grand International thì cũng là chị Dung lại gõ lời mời em đi thi. Vì thời điểm đó là lúc đó là, nhưng mà cái lúc 2 lời mời là em ở 2 trạng thái khác nhau. Tại vì lời mời sau thì mình băn khoăn là mình có nên đi thi nhiều, cái sự băn khoăn nó nhiều hơn. Tại vì nó là một cái sự lựa chọn rủi ro. Vì chắc chắn là em mà thông báo em là đại diện á, là chắc chắn là mọi người sẽ chửi rất là nhiều. em rất là biết cái điều đó luôn, cho nên là mình lường trước được và mình biết là đây là một cái sự lựa chọn rủi ro. Nhưng mà em vẫn nghĩ rằng nếu như mà không đi thi Miss Grand thì ở thời điểm đó mình cũng không có một cái điều gì khác để mình làm, thì thôi tại sao lại không thử. Chị cũng tò mò cái cảm giác của em khi mà đi gặp các hoa hậu của các nước khác. Dạ. Chị nghĩ đây là một cái việc mà không phải ai cũng có cơ hội để trải qua, đúng không? Hồi xưa thì mình không biết là cái điều này có đúng với mọi thế hệ, nhưng mà ví dụ như chị là cái người mà mình cứ bị cái cảm giác là nếu mình đến từ Việt Nam thì cái tâm lý nhược tiểu ấy, tức là mình cứ cảm giác mình đi ra nước ngoài thì mình đã hơi kém hơn họ rồi. Ngôn ngữ có thể mình nói được tiếng Anh nhưng mà chưa chắc mình đã là cái ngôn ngữ bản địa của mình này. Rồi đấy, thì chị không biết là em khi mà bước ra gặp các cô hoa hậu nước khác á, cái tâm trạng của em như thế nào? Cái lần đầu tiên có nhớ không? Em nghĩ rằng nếu như mà em có những cái cảm giác như vậy thì em sẽ không có đăng quang được đâu. Tại vì người ta gọi là tâm sinh tướng, là cái tâm mình nghĩ như thế nào là nó phải phát ra bên ngoài. Và nếu như mà em trong tâm lý của em mà có những cái tâm lý sợ sệt như vậy á, thì khi mà nói chuyện với người khác mình sẽ không tạo được cái sự thu hút để người ta nói chuyện với mình đâu. Em nghĩ là như vậy. Lúc em đi đó nói chuyện với mọi người em rất là tự nhiên và thực sự em thấy tự hào. Chứ em không có bị cái cảm giác là kiểu như là sợ sệt. Vì mình nói được tiếng. Mình cũng học hành đàng hoàng, mình cũng nói chuyện người ta nói gì mình cũng hiểu được, thì có cái gì đâu. Em đi thi với một tâm thế rất là ý là cái lúc mà em nói chuyện với mọi người em không nghĩ nhiều về cái vấn đề là mình quốc gia nào, em thấy tự hào nhiều hơn. Đấy, chị cái tâm lý mà gọi là mình đi mình không sợ hay là mình nói chuyện mình tự tin là một cái điều rất là tốt nhá, rất là ổn nhá. Nhưng có bao giờ em bị mất tự tin không? Em bị mất tự tin về cái gì á chị? Ý là bình thường kể cả nếu không thi, thế một cái trường hợp kiểu như thế nào sẽ làm cho em bị mất tự tin? Chị biết cái việc mà tự tin là một cái việc rèn luyện rất là lâu và dùng cái sức mạnh tinh thần rất là nhiều. Nhưng mà thường trong một cái nào, ví dụ nhá, chị gặp người trong cái show này chẳng hạn, chị gặp người lớn tuổi là bắt đầu chị sẽ hơi rét kiểu Em nhớ coi, mất tự tin này chắc là phải là trước đó nhiều nữa. Bây giờ là đi đâu cũng tự tin à? Phá đảo à? Bây giờ thì em thấy là sợ hãi quá, tôi sợ quá. Không phải, nhưng mà từ lúc bắt đầu hoa hậu là kiểu cảm giác tự tin của mình nó nhiều. Nhưng mà trước đó thì để em xem coi ta. Không, em cũng giống như chị là nếu như mà em kiểu như là em gặp mà mấy anh chị trong nghề lâu mà hồi xưa mình hay xem á, là kiểu mình mới gặp mình cũng xem rén, là mình kiểu bị không phải là mất tự tin mà kiểu bị sượng á chị, kiểu không biết là nên làm như thế nào ấy. Đó, còn trước đó thì mất tự tin thì cũng nhiều. Khi mà bước lên một cái sân khấu, chị cũng đã từng dẫn những cái chương trình mà phải có rất là nhiều người ở dưới, và chị rất là sợ cái nhạc hiệu MC, tại vì là nó báo hiệu là mình phải đi ra ấy. Và chị đến bao nhiêu năm làm nghề chị vẫn quyết định là thôi đến một ngày thôi đủ rồi, tôi sẽ không làm việc đấy nữa, bởi vì là tôi vẫn sợ cái cảm giác đấy. Thì chị tò mò là tất nhiên là có những người sinh ra để bước lên sân khấu và chị hơi đoán đấy, em tận hưởng cái cảm giác kia mà trên sân khấu không? Dạ có, nhưng mà không, lúc mỗi lần mà em làm MC thì em cũng sợ giống chị vậy đó.
Thì bình thường thì em là MC thì em sẽ dẫn với một người khác, một người khác là người ta lại chuyên MC hơn mình. Thì mình lại không phải là một cái người chuyên về MC. Ý là kiểu nói chuyện trên sân khấu thì mình ok. Em có một cái dự án Step by Tiên, em hay đi các trường đại học để em gọi là diễn làm workshop, talk show này kia, thì em nói chuyện một mình như vậy em nói được. Nhưng mà kiểu là để dẫn một cái show lớn là mấy nghìn người thì mình cũng ráng. Và mình không phải là chuyên về cái đấy. Hay là những cái mà đeo in ear xong rồi nghe mọi người nói trong tai này là em cũng rất là sợ. Em thì có trong một năm làm nghề từ năm ngoái đến năm nay thì em nghĩ cái job sợ nhất là job MC. Trước khi mà em ra ngoài em kiểu rất là sợ vì đông quá rồi mình không biết là giọng nói của mình có thể thật sự là đủ náo động mọi người hay không á. Sợ. Sau rồi lúc đấy thì làm thế nào? Mình cũng có bạn dẫn, cho nên là mỗi lúc mà có gì thì bạn dẫn mình lo take care cho mình. Nhưng mà có mấy lúc mà run thì cũng nói bị líu lưỡi. Về mặt tâm lý thì chị nghĩ nó cũng là một cái cách ẩn dụ nhá. Lúc lên sân khấu là gần như là một cái tình huống cụ thể rồi. Nhưng mà thường thì khi mà em phải đối mặt những cái chuyện mà có thể khiến mình bị hơi rét này, hơi rén này, làm thế nào để lấy cái sự tự tin? Em có những có cái cách nào không? Em nhớ lại coi. Là vấn đề lấy lại sự tự tin hả? Hoặc là có những lúc ngày mình cũng... Em có lúc nào em cảm thấy em không đẹp như lúc bình thường không? Tức là có ngày đẹp ngày xấu chứ hả? Không đẹp thì mình ở nhà thôi chứ cái gì. Cái ngày nào không đẹp thì ở nhà, ít gặp ai thôi. Mà bình thường ngày nào em cũng đi làm mà lấy make up là thấy đẹp rồi. Nên là lấy lại sự tự tin. Không thiệt là một năm vừa qua thì em cũng ít cái kiểu mà mất tự tin ngang lắm. Cũng giữ được phong độ ấy, đúng không? Không, tại vì á mình không có để ý tới cái vấn đề về tự tin ấy. Mỗi lần mình đi làm hay mình gặp gỡ ai á là mình chỉ tập trung là ngày hôm nay mình có cái việc như thế này, mình phải bước ra đó mình làm như thế này. Em không nghĩ về những cái vấn đề khác. Thì em nghĩ đó chắc là cũng một cái tip. Sự tập trung. Sự tập trung. Ý là đừng để ý đến việc là người này là ai, người kia là ai. Hôm nay mình tới đây để mình làm điều này, làm điều này, làm điều này. Thế thì quay lại cái câu hỏi lần trước, vừa rồi mình có hỏi là mình có vỡ lẽ ra cái điều gì không? Thì chị không biết là nếu em không là hoa hậu, em có giữ được cái sự tập trung đấy và cái sự tự tin đấy không? Không. Em nghĩ là làm việc em có một danh hiệu nó cũng là một phần để góp cho cái sự tự tin của em. Thì giống như kiểu khi là mình đạt được một cái thành quả gì đấy, thì một cái người họ có sự tự tin, luyện tập được cái sự tự tin nhiều là cũng những cái thành tựu mà họ đạt được cũng góp một phần trong những cái điều đấy. Thì em nghĩ là nó cũng một phần giúp cho em có một cái sự tự tin, mà mình luyện tập được cái sự tự tin đó nhiều hơn. Và sự tập trung đúng đó. Tại vì trước đó thì em là một cái người cũng không gọi là quá là kỷ luật đâu. Nhưng mà lúc mà em đi thi thì công nhận là thật sự là như kiểu một người khác luôn. Mà tất cả mọi người xung quanh của em bất ngờ luôn á. Tại vì lúc đó em đi thi là em không hề đi cà phê với mọi người một ngày nào luôn á. Em không gặp bạn bè luôn á. Em chỉ có đi tập và tập trung hết cho cái phần thi đó. Và thật sự là nó đem tới một cái kết quả không ngờ được. Bây giờ em nghĩ lại đi, cái sự tập trung, tức là trong lúc mình định nhắm một cái gì đó ấy, mình có thể hoàn toàn toàn tâm toàn ý dồn vào đấy. Nó có phải là một cái kiểu phẩm chất của em không? Em nghĩ là có. Và chị nghĩ cái phẩm chất đấy, tại vì thực ra cái cuộc trò chuyện với Have a Sip thì nó không bao giờ là cái cuộc phỏng vấn với người nổi tiếng cả. Nó luôn là cái câu chuyện là tìm ra được một dạng kiểu bí quyết thành công ấy, để cho bạn đọc của mình. Họ có thể không phải tất cả mọi người đều có ước mơ trở thành hoa hậu, nhưng tất cả mọi người đều ước mơ là mình tự tin hơn, đúng không? Thì chị thấy cái việc là rất là tập trung nhắm vào một cái mục tiêu nào đấy. Nói theo một cách khác là mình biết rất là rõ mình muốn làm gì, mình định làm gì, là một cái khá là quan trọng để giúp ai đấy thành công trong cái việc bạn muốn làm. Cho nên là thì mình thấy rất là nhiều các bạn trẻ là thường hỏi là em không biết làm cách nào. Nhưng mà cái câu hỏi đúng ở đây là thế bạn định làm gì đã? Đúng rồi. Để gọi là để em có một cái sự tập trung như vậy thì nó cũng khó nha. Tại vì cái động lực nó phải đủ mạnh. Đúng. Vì em là một cái người rất là, em nói nó thiếu kiên nhẫn. Nên là ngoài cái việc mà em đi thi, lúc em tập trung cao độ sẽ có rất là nhiều lúc em có ra những cái định hướng riêng, nhưng mà em làm không tới. Tại vì em thật sự là cái động lực em chưa đủ mạnh. Em nghĩ cái này cũng là một cái gọi là một cái bí quyết hay cho các bạn. Phải tìm cho mình một cái động lực đủ lớn, nó mới có thể giúp cho mình tập trung cao độ cho một việc trong khoảng thời gian dài. Làm thế nào mình biết là cái động lực này đủ lớn? Mình theo được nó. Mình cảm thấy là nó
không có chán nản, nó không gây cho mình cái sự nhàm chán, mình không cảm thấy là mình mệt mỏi với cái việc phải làm theo một cái lịch trình này mỗi ngày. Chị có một cái sơ đồ nhá, và cũng mới gần đây chị thấy cái sơ đồ này nó rất là giúp cho mình. Thì đây cũng là một cái cách. Tiên nhắc đến cái chữ động lực, làm thế nào để mình vẫn làm được thì nó rất là hay. Tại vì là nó sẽ có hai cái chiều, đúng không? Cái chiều như này. Cái chiều phía này là chiều thử thách, tức là các cái thứ mà mình phải làm. Cái chiều này là chiều kỹ năng. Đúng. Thì mình chỉ tiến lên khi mà cái kỹ năng của mình ấy nó không bị quá lớn so với cái thử thách. Tức là ví dụ em cảm thấy em làm được. Còn có những cái việc, ví dụ bây giờ em phải xác định em trở thành một nhà toán học được giải Nobel, thì tự dưng cái kỹ năng với lại cái thử thách nó bị chênh nhau quá, hoặc là nó xa nhau quá, nó khiến mình, nó giống như một quyển sách thôi. Mình đọc một cái quyển sách mà nó dưới cái kỹ năng của mình thì mình chán, mình không thấy hay nữa. Nhưng mà đọc một quyển nó quá khô, nó quá khó thì nó lại đó. Nên là nó phải vừa, cái gì cũng để dành cho một cái mảnh đất cho việc là cái kỹ năng của tôi vẫn còn phát triển được nữa. Và cái thử thách này nó cũng lên cùng với cái kỹ năng của tôi. Thì chị nghĩ là đấy là một cái cách có thể xác định được động lực. Quay về em thì cái thời gian vừa qua thì là phải trả lại vương miện, đúng không? Dạ vâng. Cảm giác lúc trên sân khấu đấy thế nào? Cũng nhiều cảm xúc. Thứ nhất là thời gian nó trôi qua nhanh quá, em cũng thấy nhanh thiệt. Em cảm thấy em chưa làm được gì hết mà em đã trả lại vương miện rồi. Nhưng mà nó cũng theo đó là một cái cảm giác là nhẹ nhõm, là mình đã làm cố gắng hết sức rồi. Và đây là một cái thời điểm mà mình có thể gọi là có nhiều hơn những cái dự án cho riêng bản thân mình làm được nhiều thứ theo ý thích của mình hơn. Tại vì năm trước đó thì em gọi là em đi nước ngoài quá nhiều đi, cho nên là có những cái dự án em muốn làm, hay là có những điều em muốn làm em chưa làm được. Việc làm hoa hậu đã là một cái động lực rồi, đúng không? Thì cái động lực ngay sau khi về đã là hoa hậu rồi và đã xong cái nhiệm kỳ của mình rồi là gì? Không làm hoa hậu nữa cũng là cái động lực, hay là không làm hoa hậu đó cũng thành là cái động lực đó chị. Ý là làm sao để mọi người vẫn luôn nhớ tới mình khi mình không làm hoa hậu nữa. Ví dụ đấy cũng là một cái chung em có một cái có phải là cái người, em là người đặt mục tiêu mà. Dạ. Thì không, là cái động lực đó của em để em làm được nhiều đó là mọi người vẫn nhớ tới mình. Em vẫn mong muốn là kiểu như là gọi là sao ta, cái sức nóng của mình được 2-3 năm nữa mặc dù mình không còn là hoa hậu nữa. Vẫn mong muốn mọi người theo dõi mình nhiều về những cái hoạt động mới của mình. Mặc dù mình thử sức ở nhiều lĩnh vực mới, nhưng mà mọi người vẫn theo dõi và quan tâm tới mình. Đấy, nói đến lĩnh vực mới của em nhé, là chị biết em có làm podcast này, đúng không? Dạ vâng, em có làm podcast. Em làm cả một cái series Đu đêm. Khi mà làm nội dung á, thì em sẽ có một ekip tư vấn cho em, hay là nó đến từ em? Tùy nội dung, đó là tùy nội dung nào. Còn Đu đêm hay podcast là có ekip tư vấn cùng với em, nhưng mà nó phải là một cái sự kết hợp từ cả hai phía. Mình phải thật sự muốn cái điều này và ekip phải hiểu được rằng đây là cái hướng đi của mình, thì mới đưa ra những cái dự án mà nó vừa nghe xong là mình làm được liền. Và cái con đường phát triển nội dung, em có nghĩ là cái con đường lâu dài mà em sẽ đi không? Vâng, em vẫn sẽ đi theo hướng đấy. Tại vì thứ nhất em nghĩ là mọi người đang theo dõi mình vì mong muốn là mọi người có thể thấy được những cái điều tích cực từ mình. Mình được hơn, ý là cái xuất phát điểm của mình được hơn tất cả mọi người. Những cái người làm nội dung bình thường á, là mình có một cái name, mọi người biết đến mình từ trước đó rồi. Thì em đang mong muốn là mình có thể sử dụng được cái tên tuổi đó của mình để mình có thể làm ra được nhiều nội dung tích cực. Thì cái việc đó nó cũng là một cái việc rất là hay, để khán giả nhớ đến mình lâu dài, và mình cũng có thể làm những cái điều mình cảm thấy là nó ý nghĩa và nó tốt. Thực ra đã là hoa hậu thì sẽ mãi mãi là hoa hậu. Cái danh hiệu nó sẽ đi cùng với em. Cũng có một thời người ta nói hoa hậu cũng là một nghề. Đó. Nhưng mà ngay sau đây thì chị thấy em làm nội dung cũng là một điều rất là tốt rồi. Em nghĩ là mình sẽ có một cái nghề gì đó hay là như thế nào không? Đấy thì chị tò mò thôi, là em đi học pháp văn này, xong em học về ngành quản lý khách sạn, đúng không? Tiếp theo sẽ là gì? Nếu mà có một cái nghề em có công ty. Em có thể gọi, mọi người có thể gọi em là gì cũng được, gọi là doanh nhân thì nó hơi ghê quá, nhưng mà ý là em cũng có kinh doanh. Con đường. Em cũng có kinh doanh. Sau này em có đóng phim của em là diễn viên cũng được, hay là gọi là hoa hậu cũng được. Bản thân em thì hoa hậu là danh xưng thôi, nhưng mà mọi người muốn
gọi em bằng nó là nghề, em cũng thấy cũng không sao cả, cái chuyện đó cũng bình thường thôi. Cái quan trọng là những cái mà mình thử sức mình cảm thấy vui và nó phù hợp với mình. Và có thể là khán giả họ nhìn nhận mình tùy cái gọi là tùy cái ngành nghề mà họ thấy cái nào hợp với mình nhất thì họ gọi với mình bằng cái tên gọi đó. Nhưng mà em vẫn đang trong thời gian đang thử nhiều thứ à, để xem là mình thích nhất cái gì và tập trung à, hay là thế nào? Em nghĩ là mình có thể làm được nhiều thứ trong cùng một lúc chứ không cần phải tách biệt nhau ra. Như là cái việc thời gian vừa rồi em là hoa hậu nhưng mà em vẫn công việc kinh doanh của em thì vẫn có kinh doanh được, thì mình có nhân viên. Em kinh doanh gì đấy? Sorry chị không. Em có kinh doanh nước hoa, một cái công ty nhưng mà sau này em đang muốn là kiểu sẽ nhập, nó là một cái công ty kiểu như là phân phối những cái nhãn nước ngoài về, thì ngoài nước hoa ra thì sau này nó lớn mạnh thì có thể phân phối nhiều nhãn khác về. Kiểu như vậy. Nhưng mà kinh doanh là một cái con đường lâu dài, nó đi song song với mình. Còn hiện tại bây giờ thì đang có thời thì mình làm nhiều thứ nhiều khác bên cạnh. Thế nhưng mà em có khiếu kinh doanh không? Bởi vì nhá, chị biết nhá, em có biết là người đầu tiên, em là người hoa hậu thứ 2 chị phỏng vấn, người đầu tiên là ai biết không? Là ai à? Em thử đoán xem. Tiện em có nhớ là hình như em có thấy rồi mà tiện cái em quên ngang. Không, em chưa thấy đâu, lúc đấy có khi em chưa đẻ ra. Không, nói đùa là bây giờ chị gửi một tín hiệu ở trên không trung này, em thử xem em có bắt được không nào. Ủa là khoan, nhưng mà là hoa hậu thời em hả hay là không thời trước nữa? Thời trước. Vậy là chị bảo có thể lúc đấy em chưa sinh ra. Chị Thúy à? Đúng. Trời, sao đoán được vậy? Biết mà. Thì em nghĩ là nếu mà Apple Ship thì chắc là có chị Thúy. Không, chị còn phỏng vấn Thúy từ thời mà chị còn chưa làm tivi. Trước đó chị làm báo và chị phỏng vấn Thúy ở cái ngưỡng Thúy 18, bước sang 18 tuổi và ngày hôm sau mới đăng quang. Thế hả? Thì cũng là một cái người mà có cái khiếu kinh doanh rất là rất là tốt. Kinh doanh. Đó. Thì em cũng có vẻ có khiếu đấy hả? Em cũng chưa biết nữa. Không dám nói. Hiện tại là có thể. Thế khi em đóng phim em có thích không? Em thích. Rồi chưa đóng nhưng mà thấy thích. Rồi lùm xùm cái vụ gì mọi người bảo em không bao giờ đi hát nhưng mà em lại hát cái gì nhỉ? Là cái gì vậy? Cái gì? Vụ nào? Em có hát không? Em đã ra bài đâu. Thì đúng không? Thế em cũng định làm ca sĩ à? Không, em muốn làm ca sĩ. Hồi xưa thôi, bây giờ em không dám làm nên em sợ bị chửi. Em hát vui vui chơi thôi chứ không làm. Nhưng mà tức là không nghiêm túc cái gì đúng không? Hát vui vui là kiểu như là lên mấy game show mà mọi người muốn mình hát thì mình hát thôi chứ em đâu có làm đâu. Nhưng vậy là tên của một bài hát đúng không? Có biết cái bài hát cái bài rap Nguyễn Thúc Thúy? Cái đó là bạn khác làm chứ không phải em làm. Đúng rồi, chị đang trêu là cảm giác của em như thế nào? Bất ngờ. Có nhiều người tỏ tình kiểu đấy không? Không, em nghĩ chắc bạn đó là đầu tiên. Thế à? Nhưng mà gặp nhau chưa? Chưa, nhưng mà em nghĩ là em nghĩ là bạn đó chắc là kiểu như là thấy tên em hợp vô cái lyric á. Thế à? Chứ đâu phải thật lòng à? Em nghĩ vậy đúng không ta? Em đâu biết đâu. Em nghĩ là chắc kiểu làm nó thấy chưa bao giờ dám nói chuyện không nhắn tin cho em à? Em có đọc không, em không check. Không. Em không có check tin nhắn chờ cho nên em không biết. Bạn ấy mới lên Vietcetera trong một cái podcast khác đấy. Vậy à? Bữa nào chị hỏi bạn ấy giùm em là cái đó là thật sự là hâm mộ thiệt hay là để tên cho vui. Để em cũng tò mò. Em có bị kỹ tính hơn sau khi thành hoa hậu không? Hồi xưa có nhiều người tỏ tình với em không? Chị tính về chuyện tình cảm mà chị. Em nghĩ là chắc có. Nhưng hồi xưa có nhiều người tỏ tình không? Hồi xưa đường tình duyên của em thế nào? Đường tình duyên của em hả? Trung chuyên lắm. Trung chuyên. Em là người ta yêu em thì dễ hay là khó? Chị biết một người tên khác là Tiên nhá. Tóc Tiên nhá. Tóc Tiên trông thế mà bảo là em trông rất là hot như này nhưng mà không ai cua em. Thế hả? Em sao ta? Cũng không biết nữa. Hồi nhỏ thế nào? Có nhiều các bạn trai tỏ tình không? Không, hồi nhỏ nó có nhiều bạn trai tỏ tình đâu. Nhưng mà cũng yêu sớm á. Cái 17, 18 tuổi là yêu rồi đó. Ký ức dội về không mày? Trong mặt. Đó, em đang nhớ lại nè. Em nhớ con hồi xưa có hay được tỏ tình không? Không, tại hồi xưa lúc mà cấp 3 biết là đã quen một bạn rồi. Là 17, 18 tuổi là mối tình đầu đó. Xong sao mà chân chuyên? Không, em thấy chung chuyên lắm chị. Em có vài ba mối tình đi ha. Mối tình đầu thì là bạn ấy đi nước ngoài, thế là không quen nữa. Yêu lần thứ hai thì đau khổ. Yêu lần thứ ba thì không đúng thời điểm. Đau khổ là bị làm cho đau khổ à? Bị làm cho đau khổ. Thế là em có lụy trong lúc yêu không?
Lụy thì em nghĩ là em có lụy, nhưng mà em không có để cho người ta biết là em lụy. Em là cung sư tử à? Đúng không? Ôi trời. Sao chị biết vậy? 12 tháng 8 là cung sư tử. Đúng rồi, em tưởng là em làm như là cả nước này muốn thì có thể biết được. Không, em tưởng là chị biết nhờ cách chị nói chuyện với em. Không, chứ không chị phải biết là... sư tử hơi bị rõ. Thế hả? Chị cung sư tử luôn hả? Không. À thế hả? Mai Phương Thúy cũng sư tử. Hoàng Thùy Linh cũng sư tử. Những kẻ chuyện phải coi trọng lòng trung thành và coi mình là chúa tể, phải theo. Không, em cũng thấy là em bị cái kiểu như vậy á. Theo tôi hoặc là chết. Bị cái kiểu là mình muốn là mọi người lúc nào cũng phải chú ý đến một mình thôi. Ý là không, em biết cái tính đó của em luôn. Nhưng mà sau khi người ta đã phục tùng theo mình rồi thì mình cả đời chạy theo người ta. Đấy, khổ ở chỗ đấy đấy em. Đúng. Nên là gọi là lụy, nhưng mà không ai biết mình lụy đâu. Ok. Đó. Em có quan trọng chuyện yêu đương không nào? Thời điểm hiện tại hả? Nếu ở thời điểm hiện tại thì nó sẽ xếp sau công việc. Và lúc nào thì nó sẽ xếp trước? Khi mà em hoàn thành được những cái mục tiêu của em về vấn đề gia đình, lo lắng cho gia đình xong. Là cụ thể sẽ là gì? Em mua nhà được cho bà, hay là mình có kiểu như mình cảm thấy là cái về tài chính của mình á, mình lo được cho mọi người một cái gì đó nó ổn định nhất có thể xong á, thì em sẽ nghĩ đến chuyện là lúc đó có thể là yêu đương xếp đầu, có thể là tới lúc đó mình sẽ nghĩ đến chuyện mà mình có mong muốn có gia đình gì đấy thì mình sẽ để nó lên đầu. Còn hiện tại thì không. Được rồi, chị hiểu. Chị nghĩ là chị cũng ủng hộ cái điều đấy. Nhưng mà có bao giờ cái việc là bố mẹ đã từng ly hôn hơi ảnh hưởng một chút cái cảm xúc của em về việc lập gia đình không? Em nghĩ là nó ảnh hưởng tới việc, ngay cái việc em chọn một người luôn á, hay là nó ảnh hưởng tới việc mà em nghĩ đến chuyện kết hôn luôn á. Hồi xưa em nghĩ là em cũng từng có một cái câu chuyện là kiểu mọi người hay nói kiểu là con này sau này nó cũng sẽ giống như mẹ nó, hay nó cũng sẽ giống như ba nó thôi, ý là sẽ kết hôn rồi ly dị như thế. Nên là mình càng không muốn cái chuyện đó xảy ra, để sau này có gì người ta lại nói là do là ba mẹ mình như thế này. Hay là lâu lâu em cũng có đọc những cái comment vô tình đọc được thôi, xong rồi kiểu mọi người bảo là con bé này nó không có xứng với thằng này, tại vì gia đình nó ly dị như thế thì sau này nó cũng sẽ ly dị như thế. Thì mình cũng bắt đầu mình nghĩ là không phải là ý mình nói là người ta nói đúng nha, nhưng mà mình không muốn những cái gì người ta nói là đúng, cho nên nó thành một cái là suy nghĩ là mình phải lựa chọn thật kỹ, hoặc là đôi khi là thôi không kết hôn cũng được. kiểu như thế. Có nghĩ chuyện không kết hôn không? Em có nghĩ đến chuyện không kết hôn mà. Tại vì một partner của chị là anh ấy bố mẹ cũng chia tay, và anh ấy luôn nói là trong đầu anh ấy sẽ không nghĩ chuyện kết hôn. Tức là có thể bắt đầu một gia đình nhưng mà không cần phải kết hôn. Đó. Với lại thực ra đến một lúc thì chị nghĩ là những cái ràng buộc thì nó chỉ là một cái kiểu ràng buộc thôi. Dạ vâng. Nhưng em thích kiểu đàn ông như thế nào? Em nói là phải chọn kỹ thì là như thế nào? Trách nhiệm với gia đình. Em nghĩ là nếu một người đàn ông mà gọi là đàn ông để mình lấy á, thì là một người có cái trách nhiệm với gia đình. Là cái quan trọng nhất luôn á. Rồi mình nói giống các bà cô. Nhưng mà em nói chuyển sang vấn đề tư vấn. Đang có một đứa cháu trong nhà đang hơi lo nên là phải hỏi chuyện. Nhưng mà đấy, chị nghĩ là chị không biết, với người trẻ thì dù là mình có thể có một cái mục tiêu gì đấy về gia đình, nhưng mà tình yêu nó cũng phải ở đấy chứ, làm sao tuổi trẻ mà thiếu tình yêu được, đúng không? Dạ vâng, thì em nghĩ là nếu mà gặp người hợp thì yêu thì cứ yêu thôi. Nhưng mà lẽ lọi là đến chuyện kết hôn thì đối với em là một cái gì đó nó sẽ khó nhằn một chút xíu. Một cái chị thích trong cái hành trình của em là em đi châu Phi. Dạ. Mẹ chị đã có 6 năm ở Angola làm bác sĩ. Và lúc mà mẹ chị đi Angola thì chị luôn hứa với mẹ chị là chị sẽ sang thăm. Thế nhưng mà cuối cùng mẹ chị lại, cái lúc đó tình hình nó hơi bất ổn một chút. Cái đồng đô la, về cái tiền của Angola nó tụt giảm rất là kinh khủng. Đấy, thì mẹ chị quyết định là về nước sau 6 năm. Mẹ chị chưa được đi thăm. Chị nghĩ đấy là cái lý do mà chị rất là muốn phỏng vấn em. Em kể một chút về cái chuyến đi đấy của em. Nó có phải là một trong những một cái sự kiện quan trọng của em không? Em nghĩ là nó cũng là một cái hành trình rất là đáng nhớ. Tại vì em đã nói với ekip, với team của mình là trong nhiệm kỳ của mình em muốn đi từ thiện một cái nước ngoài, có thể là ở châu Phi cũng được. Đó là lý do tại sao mà chuyến đi đó ra đời. Mình cũng rất là may mắn là mình đã làm được nó. Tại vì cái đợt vừa rồi thì lịch trình em rất là bận để làm sao có thể sắp xếp được chung với chuyến đi với các nước khác á. May mắn là mình đã làm được trong cái nhiệm kỳ của mình.
Thì em có nói với team mà thôi, nếu mà không làm được trong nhiệm kỳ thì sau nhiệm kỳ cũng được, nhưng mà nếu mà trong nhiệm kỳ thì nó sẽ ý nghĩa hơn rất là nhiều. Và mình làm được nó, và thật sự là khi mình đi tới nơi thì cái cuộc sống của người dân ở đó khiến cho mình cảm thấy là biết ơn cuộc sống mình nhiều hơn. Tại vì nó rất là làm cho em bất ngờ đúng á. Kiểu em không nghĩ là mọi người sống khổ như vậy. Em sống kiểu như em thấy là mọi người còn phải là làm lửa bằng đá, ý là chà đá như là hồi tiền sử hồi xưa nữa cơ. Mẹ chị thì kể là họ hay mẹ chị bảo là mỗi lần đi đi chợ mua một con gà chẳng hạn đấy, thì phải hơi giấu con gà đi, tại vì ở bên đấy họ sẽ xin một nửa con gà. Đúng rồi. Em có nghe kể là cái kiểu hàng họ hay xin đấy. Nhưng mà nó có phải là cái hành trình đáng nhớ nhất của em không? Nếu không á, thì trong cả cái năm vừa qua thì cái chuyến đi nào đáng nhớ nhất với em? Em thấy chuyến đi nào nó cũng đáng nhớ. Tại vì cơ bản là những cái đất nước em tới toàn là những đất nước mà lần đầu tiên em tới không à. Nên là nó rất là lạ. Những cái nước như ở Trung Mỹ đó, em chưa bao giờ em nghĩ là sẽ có một ngày em đặt chân đến nó. Như Peru hay Colombia, những cái đất nước đó là nó quá là xa đi. Không bao giờ nghĩ là mình có thể đặt chân được tới đó. Và hay là ngay cả những cái đất nước mà mọi người hay bảo là Colombia rất là nguy hiểm này kia, nhưng mình cũng tới, mình cũng thấy là nó không có nguy hiểm như mọi người nghĩ. Xong mình cũng thấy là mọi thứ nó khác với những cái gì mình tưởng tượng, hay với những cái gì mà mọi người hay nói trước với mình, vậy là mình cũng lo á chị. Đúng rồi. Cũng hay nhỉ. Nhưng mà em có phải là tuyếp là sẽ thích đi ra ngoài một cái nơi mà nó lạ lẫm với mình không? Em thích. Em thích lắm. Em thích những cái gì mà lạ, được trải nghiệm những cái thứ lạ. Tại vì em nghĩ là cuộc sống này cái quan trọng nhất là được trải nghiệm. Có cái thứ lạ gì em muốn thử mà em chưa được làm không? Lạ gì muốn thử mà chưa được làm hả ta? Sao không nói tới đồ ăn nha, tại em không thích ăn những thứ lạ. Những cái đồ lạ là em sẽ không đụng tới rồi. Một người mà không ăn rau nhiều thì chị hiểu rồi. Em không ăn được những cái đồ lạ nha. Chắc là sẽ là một cái vùng đất gì đó đi. Tại vì đợt em đi ở bên Indonesia thì em có gặp anh Hoàng Nam Challenge Me. Anh nó hay đi mấy kiểu mà những cái nơi mà hủ tục nè, hay là những cái nơi mà rất là lạ về tâm linh, hay là những cái em muốn em chưa đi nhưng mà em muốn thử. Đó. Nhưng mà không có cái nơi cụ thể nào trong đầu à? Cũng không, tại hôm bữa anh kể cho em nhiều nơi quá, em thấy lạ quá. Giống như là hôm bữa anh nói em á, là anh gặp em, anh nói em là anh đi ở Indo, anh tới đó trước một ngày, sau anh gặp một cái người local ở đó, một cái người dân bản địa ở đó, xong rồi người ta chỉ cho anh đi đến một cái nơi giống như là cái rừng đó, giống như là những cái người chết rồi họ để trên cái cây đó luôn. Họ không có chôn. Sao anh kể là anh bước tới đó là anh thấy đầu lâu rồi tất cả mọi thứ xung quanh như thế luôn. Em muốn đi. Ý là thấy nó lạ. Em hình dung em như thế nào trong 5 năm nữa? Già hơn. Đấy, bây giờ như này, quá khứ thì đã là không phải là một cô gái quá ý thức nhiều về cái mặt bề ngoài của mình, nhưng bây giờ được cả nước công nhận là đẹp. Tất nhiên là sẽ có những cái bình luận này kia đúng không? Thì thế thôi cái đấy mình không nói làm gì. Nhưng mà được cả nước công nhận rồi thì em có bị lo lắng là kiểu cái vẻ bề ngoài của mình nó sẽ không còn được như cũ các thứ không? Em cũng lo chứ. Chắc chắn là lo. Đặc biệt là một khi mình đã là người nổi tiếng, có nghĩa là mình dùng hình ảnh của bản thân để mình làm việc á, thì chắc chắn là nó ảnh hưởng. Mình cũng lo. Nhưng mà hiện tại thì em nghĩ là em vẫn đang còn trẻ, nên là chưa lo lắm. Không phải là chưa lo lắm, nhưng mà đừng suy nghĩ lo xa quá. Kiểu mình sẽ bị lo, và từ những cái lo lắng đó nó sẽ thể hiện trên mặt mình đó chị. Nên là em nghĩ là thì thấy cái gì mà không được thì mình làm. Kiểu chỉnh giống như là đi da sệ thì đi làm hi phu, nâng cơ, kiểu vậy. Thế em, tức là em, ví dụ hồi xưa chị cũng hay lôi Mai Phương Thúy quá, nhưng mà lúc mà Thúy có những cái phẫu thuật thẩm mỹ ấy, thì là cái thời đó thôi nha, nó trở thành cũng là một cái làn sóng. Tức là mọi người hơi ngạc nhiên. Tức là Thúy không phải là người phẫu thuật thẩm mỹ trước khi đi thi, mà là sau khi đi thi. Tức là sau cả nước đã công nhận rằng là cô ấy là một người ở một cái thời điểm là đẹp nhất Việt Nam rồi, đúng không? Vẫn đi phẫu thuật thẩm mỹ. Thì nó chị không biết, chị thì tự rút ra là nó có thể là nó là một cái sự, nó liên quan đến sự tự tin của bản thân. Thế nhưng mà bản thân em là một cái lứa hoàn toàn mới rồi. Bọn em nghĩ gì về cái việc là tôi có thể can thiệp một chút để cho khác đi? Em thấy nó cũng bình thường. Em nghĩ là bây giờ mọi người cũng thoáng hơn á, về việc quan trọng. Cái vấn đề quan trọng là mình phải làm gì để mình thấy tự tin thôi. Ở thời điểm hiện tại thì em vẫn, nếu như mà em có chỉnh sửa thì em vẫn nghĩ là em không có làm gì nữa. Tại vì nó đau, chứ không phải là vì gì á. Em là một người rất là sợ đau, mà làm những cái trên mặt em nghe bảo là nó không phải là gây mê mà gây tê mẹ ơi. Bảo em lỡ mà chỉnh cái mũi đi ha, mà bắt em mà
nghe tiếng dao cho em xỉu ngang. Ý là mình vẫn là sợ. Mình sợ cho nên là mình sẽ không có mong muốn làm. Nhưng mà nhiều khi sau này mà cứ em 10-15 năm nữa là con mắt sụp mí hay này kia là chắc chắn là mình sẽ làm thôi. Tại vì mình vẫn mong muốn là mình đẹp. Vâng, hiện tại thì chưa, sợ đau. Thì cái đấy cũng là một cái rất là, mình cũng thấy là quan điểm hay là những cái thiên kiến, cái định kiến nó thay đổi rất là nhiều qua thời gian. Vâng. Chắc là đúng là lứa bọn em sẽ không quan trọng những cái việc. Em thấy mọi người cũng sẽ không quan trọng nữa, chị, mọi người bớt tất cả mọi người. Vâng. Thế giới tiến hóa, mọi người cũng tiến hóa theo. Ok. Chị thì sẽ có những cái nhiều quan điểm khác, nhưng mà chị đúng là cũng đến từ một cái thời điểm khác nữa. Dạ. Có một cái câu hỏi mà chị sẽ luôn hỏi khách mời của mình khi đến đây. Em có là người chăm đọc sách không? Em không đọc quá nhiều, nhưng mà em cũng đọc. Và thường ấy, em thì khác với mọi người chút, em đọc nhưng mà một cái cuốn sách em sẽ thẩm thấu khá là lâu để em bắt đầu đọc một cái cuốn sách mới. Nên là cái khoảng thời gian tính ra trong một năm thì em cũng không đọc quá nhiều, chỉ tầm 2-3 cuốn gì thôi. Nhưng mà em thật sự là thẩm thấu được nó và nhớ được những cái ý quan trọng trong một cuốn sách mà em muốn nhớ. Chị nghĩ cách đọc đấy thì tốt hơn rất là nhiều so với cái cách đọc mà kiểu đọc thật là nhiều nhưng mà không nhớ gì. Vâng. Chị cũng là một người có một cái thời điểm mình hơi chạy theo kiểu challenge, là kiểu giống em hồi xưa em cũng vậy đó. Sách. Em cũng hay vậy đó. Hồi đợt mà Đắc Nhân Tâm hot đó chị, xong mình cũng kiểu mình cũng ráng đọc, xem thấy mọi người kêu là Đắc Nhân Tâm đọc xong hết rồi, kêu mình cũng muốn nói là mình đọc xong hết. Thế là đọc lướt xong cuối cuộc chả nhớ gì. Đúng. Đấy thì sau này thì mà chính trong một cái quyển sách gần đây được dạy là cái chuyện mà học và rút ra một cái gì đấy thì quan trọng hơn rất là nhiều với cái việc là chỉ nhìn thấy chữ không thôi. Thế nếu ngày mai em lên hoang đảo và em không biết ngày trở về, khi đi chỉ mang theo một cuốn sách thì em sẽ chọn cuốn nào để mang theo? Không gì không xin đừng sợ hãi. Không gì? Không gì không xin đừng sợ hãi. Có thể không thích diệt nhất hả? Không sinh. Thế à? Tại sao? Em nghĩ là nó, thứ nhất là em rất là tâm đắc cuốn sách đấy. Cái thứ hai là nó phù hợp với cái hoàn cảnh ở trên hoang đảo. Tại vì cuốn sách nó nói về việc là chúng ta không có ai được sinh ra nên không ai được mất đi hoàn toàn cả. Cho nên đừng sợ về cái việc đó, đừng có lo lắng về một ngày mình chết đi mình sẽ như thế nào, mà hãy sống tận hưởng từng giây từng phút trên cái cuộc sống này. Đó là cái chung của cái cuốn sách đó. Và cái cuốn sách đó nói rất là nhiều về vô thường, vô ngã, vô minh. Nói rất là nhiều về những cái điều đó. Em nghĩ là nếu mà ở hoang đảo thì đọc được nó là tốt nhất, tận hưởng được những cái ngày ở đảo. Thế nếu không phải hoang đảo, em đã đọc em đã đến với cái cuốn sách đấy như thế nào? Cũng vô tình thôi, là em rất là hay nghe, nói cho mọi người bị bất ngờ, em rất hay nghe Pháp. Mà kiểu mà lướt trên TikTok á chị, những cái thì khi mà mình nghe nhiều thì mình xem nhiều thì nó sẽ hiển thị cho mình nhiều, thì mình rất là hay dừng lại mình nghe. Xong mình cũng nghe được thầy Thích Nhất Hạnh chia sẻ những cái câu rất là hay. Thế bắt đầu đi tiệm sách, lúc đó em vừa đọc xong cuốn, em nghĩ là em đọc xong cuốn Muôn Kiếp Nhân Sinh thì em ngưng, em không đọc thêm cuốn khác nữa. Tại vì đó, giống như em nói chị, em mà thấy một cuốn sách nó hay là em thẩm thấu rất là lâu và mình rất là khó để đọc lại cuốn sách thứ hai. Thì, lúc sau Muôn Kiếp Nhân Sinh em cũng đọc vài cuốn mà em cảm thấy nó không vô. Xong Muôn Kiếp Nhân Sinh em đọc Nhà Giả Kim nhá, nhưng mà em cảm thấy là nó không thấm như mình lắm. Xong thế là ngưng một khoảng thời gian thì đi nhà sách, xong vô tình là vớt đại thôi. Lúc đó em cũng chưa search ra là thầy Thích Nhất Hạnh sẽ viết cuốn sách nào hay nhất, vô tình lấy đại thôi. Xong đọc cuốn đó thì nó lại quá hay. Ôi em quá tâm đắc nó luôn á. Xong em thấy nó hay kinh khủng khiếp luôn. Thế là cũng đọc xong rồi cũng dừng một khoảng thời gian vì nó quá hay, em không đọc lại cuốn khác. Em lấy rất là nhiều cuốn của thầy Hạnh về tĩnh lặng nè, hay là Thiền Sư và Em Bé 5 Tuổi nè, nhưng mà đọc không được, cái đọc không vô được. Nhưng cuốn này em đọc là khi em thành hoa hậu rồi đúng không? Em khi em thành hoa hậu rồi. Có cái cuốn nào em đọc trước khi mà em thành hoa hậu? Muôn Kiếp Nhân Sinh. Là cuốn. Thế à. Nhân tiện nói đến Pháp và nói đến các thiền sư thì 1 phút cho quảng cáo nhé. Ở trên Vietcetera có một đấy, em có nghe, em cũng rất thích nghe thầy Niệm. Tại vì hình như thầy Niệm cũng là học trò của thầy Hạnh, nên là cách nói chuyện rất là giống. Em cũng rất là hay nghe thầy Niệm nói chuyện. Ôi trời, chị gặp thầy Niệm ở ngoài. Về thầy Niệm còn ở đây không ta? Thầy còn ở đây. Có cách nào gặp thầy không? Nếu em muốn thì có một cái series nữa, chị không dám hứa trước và nói nhiều, nhưng mà bọn chị sẽ quay một cái series nữa với thầy. Thầy nói chuyện hay quá luôn á. Gì là kiểu cái sự chiêm nghiệm đấy. Nhưng mà em có thấy hơi lạ là một người trẻ
chạm đến cái chiêm nghiệm hay là thích cái sự chiêm nghiệm? Em có thể thì cái chữ mâu thuẫn nó trở đi trở lại trong đấy. Chị thấy không, sau cái buổi nói chuyện chị sẽ thấy em mâu thuẫn như thế nào? Em có luôn tìm cái năng lượng đó không? Cái việc là nó có một cái gì đấy chiêm nghiệm, nó có một cái gì đấy tĩnh lặng. Em thấy em có cần và cái điều gì ở em thích cái kiểu năng lượng đó? Em cũng không biết sao, như ý là bình thường cái cuộc sống một ngày của em là một người rất là vội, em rất là nhanh, em làm cái gì cũng phải nhanh, em là người thiếu kiên nhẫn mà, em làm cái gì nó cũng phải nhanh hết trơn á. Mà em cũng không hiểu tại sao là những cái mình lại thích nghe pháp, ý là đó là một cái mâu thuẫn của tới bây giờ em vẫn không giải đáp được. Hoặc là em nghĩ là do là em bắt đầu với cuốn Muôn Kiếp Nhân Sinh á. Muôn Kiếp Nhân Sinh là cuốn sách đầu tiên nó về vấn đề tâm linh, luân hồi, nhân quả mà em đọc, và nó quá hay. Thì vì trước đó em hay đọc kiểu như cha giàu cha nghèo, hay là đọc vì bất kỳ ai để không doanh nhân kiểu mình là kiểu đây rồi. Mình thích kiểu là đọc về kinh doanh, làm giàu này kia á. Xong mà nhưng mà thấy đọc xong rồi cũng thấy hay nhưng mà cứ không động lại, em không nhớ về nó quá nhiều. Ý là 1-2 năm sau em không nhớ về những cái câu nói trong đó nữa. Nhưng mà tới khi mà đọc Muôn Kiếp Nhân Sinh, tự nhiên cái nó như kiểu là giác ngộ cho em rồi đó chị. Xong bắt đầu từ đó là em tìm về những cuốn sách như vậy. Em nghĩ là trong một cái ngày mình rất là bận rộn, hay những cái nhịp sống bận rộn như vậy, thì mình đọc những cái cuốn sách đó mình cảm thấy là mình chậm lại một chút. Mà em cần chậm lại một chút, tại em là người rất nhanh. Chị thấy quá hay, bởi vì nó sẽ giúp em rất là cân bằng. Đúng rồi, nhưng chưa cân bằng được đó. Em cũng không biết sao nữa em. Hướng về sự cân bằng. Cũng ráng mà chưa thấy được. Đấy là đọc. Thế em có viết không? Em có bao giờ nghĩ nhiều về chuyện viết lách gì không? Cũng khó, tại em không phải là cái người giỏi viết. Em thích nói nha. Nhưng mà kiểu em nói chuyện với chị như vậy nha, có những câu em nói em nhiều khi em thấy hay, nhưng mà tới lúc em viết em không nghĩ ra được. Em không hiểu tại sao. Em cũng từng nghĩ tới chuyện mà ra sách, nhưng mà nó không phải là, tại vì em thấy là khi mà em được trải nghiệm nhiều á, em gặp và em nghe được nhiều câu chuyện á, em cảm thấy là nó thật sự thay đổi, ảnh hưởng tới mình. Thì em cũng nghĩ là hay là mình có thể ra một quyển sách nói về những cái câu nói đã giác ngộ cho mình, hay là những cái sự việc mình đã trải qua mà thật sự nó đã thay đổi mình, để cho những bạn có thể là chưa gặp được em, hoặc là có thể là chưa step by tiên chưa tới ngôi trường đó, họ có thể nghe được những cái câu chuyện này. Thì đó là cái suy nghĩ thôi, nhưng mà em chưa có một cái kế hoạch cụ thể nào. Một cái câu mà Tiên cũng nói từ lúc đầu là em rất là quan trọng cái việc lan tỏa cái năng lượng tích cực cho mọi người. Thế vào lúc em không được tích cực cho lắm thì em có một cái hình mẫu nào, hay là có một cái điều gì khiến cho em tích cực trở lại? Và lúc mà em không được tích cực cho lắm thì em sẽ một mình đó, chiêm nghiệm về cái vấn đề mình đang bị trải qua, và xong rồi suy nghĩ hướng giải quyết. Chứ em thì em thường mà em mà có một cái câu chuyện buồn, em không có thích. Có những người họ buồn họ sẽ ra ngoài uống rượu hay là đi ra ngoài chơi với bạn bè, nhưng em thì em mà buồn thì em không thích đi ra ngoài. Em sẽ ở trong nhà và để giải quyết xong cái câu chuyện của em á, xong rồi thì em mới đi ra ngoài em vui chơi. Ý là em mà đi chơi là nó phải vui em mới đi, chứ không phải là em đi chơi để em xả buồn. Em không phải là dạng người như thế. Thì thường là em sẽ như vậy. Em ở nhà nghĩ về những cái điều mình đang có, cái điều tích cực nó bắt đầu quay trở lại. Đó là em sau khi em đọc được những cuốn sách của thầy Hạnh, em nghĩ được điều đó. Cũng cách đấy cũng rất là hay. Và cũng nên khuyên dùng cho mọi người. Đúng rồi. Chị cũng hay nghĩ về một cái tâm niệm, và không phải lúc nào mình cũng làm được nhé. Đúng rồi. Đấy là cái cảm giác về việc là suy nghĩ về mọi thứ trong vòng 24 tiếng. Ngày nay người ta hay có cái cảm giác là phải phản ứng ngay ấy. Tất cả những cái mạng xã hội, những cái noti nó push đến điện thoại của mình, mình sẽ cảm giác là phải trả lời ngay cái này, hoặc là phải làm ngay cái này. Nhưng mà một cái việc nó chỉ thực sự đáng giá khi nó khiến mình nghĩ 24 tiếng mà vẫn muốn làm, hay là vẫn muốn phản ứng. Thì không phải lúc nào mình cũng làm được, nhưng mà nếu mà vượt qua 24 tiếng, có những nhiều thứ ở cái hiện tại cảm thấy siêu to, nhưng mà sau 24 tiếng chẳng tí. Đấy. Còn có những cái chuyện nó trở đi trở lại 24 tiếng sau mình thấy nó vẫn rất là quan trọng, mình rất là muốn làm nó. Thì chị nghĩ là chị chỉ dịch lại cái cách của Tiên để so sánh với một chút là cái cách của chị cũng cố gắng làm. Và chị nghĩ là trong cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay, chị biết là em có hay trò chuyện nhiều không? Mình cũng nói chuyện khoảng 1 tiếng rưỡi. Em cũng thích đi mấy cái talk show. Em cũng không biết sao em thích cái kiểu mà em ngồi em nói chuyện với mọi người như thế.
Em có nhiều chuyện để kể. Là kiểu không, cơ bản là khi mà mọi người hỏi em á, tự nhiên em cảm giác như em quay về được với bản thân em á. Rồi, thế thời điểm mà năm mới năm nay của em, vừa rồi thì hỏi 5 năm thì chưa gì đã nói đến chữ già. Nên bây giờ là trong cái năm nay, một năm mà nếu gọi là trách nhiệm hoa hậu thì nó sẽ không còn nữa. Thế nhưng mà trách nhiệm với cuộc đời và với khán giả và với những người yêu thương mình thì có rất là nhiều. Em nghĩ là em sẽ mang đến một năm như thế nào? Mọi người có thể chờ đợi một năm của Tiên thế nào nào? Sẽ là một năm mà Tiên thử sức ở lĩnh vực khác. Nhưng mà vẫn song song đi kèm đó là những cái giá trị tích cực mà Tiên đã mang đến ngay từ những cái ngày đầu tiên mình là hoa hậu. Ok, mình nghĩ là đầu năm mới thì chắc là mỗi người cũng có những cái kế hoạch của riêng mình. Thì mình cũng biết là khách mời của chúng ta là người là cứ làm thôi, không cần phải nói quá nhiều trước, đúng không? Thì dù thế nào, chúc cho mọi người một cái năm mới mà nếu mình muốn làm cái gì, nếu mà có một cái gì thực sự là động lực của mình, đúng không? Khiến cho mình vẫn thức dậy mỗi ngày và muốn làm cái điều đó thì nó đã rất là đủ để cho mình làm rồi. Chúc Tiên có một năm mới thành công. Em cảm ơn chị. Cảm ơn Tiên đã đến với Have a Sip và chúc mọi người cũng có một năm mới ấm áp. Nếu đang ở với gia đình thì có một cái năm mới nhiều ấm áp. Nếu có nhiều cái thử thách trước mắt thì hãy quay về, cũng có thể thỉnh thoảng quay về với bản thân mình một chút, nghĩ ngợi một chút, tìm xem là tôi đang ở đâu, tôi đang có những cái niềm hạnh phúc gì và tiếp bước cho năm mới của mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.